Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách làm slime nha. Và những nguyên liệu làm slime chính là đồ đựng và đồ khuấy này các bạn. Và tiếp theo là hồ. Các bạn có thể sử dụng tỷ lệ mà các bạn muốn nha. Mình sử dụng 2 chai. Yeah. Tiếp theo là mình muốn các bạn có một chút nước sặc để tạo ra một cái độ diễm nha. Tiếp theo là màu để tạo ra cái sắc đẹp của slime đó các bạn. Tiếp theo không thể thiếu chính là dung dịch rơ miệng. Yeah. Đây là không thể thiếu là nước nha. Yeah. Và tiếp theo chính là một cái dung dịch tự pha. Rồi. Và các bạn hôm nay máy quay hơi bị chụp chỉnh. Và ok rồi. Và bây giờ chúng ta bắt đầu đổ hồ vào nha. Yeah. Hồ rất là đặc luôn. Cái đổ hồ xong mà các bạn quậy nha, quậy đều lên. Cho nước theo tỷ lệ hồ. Và bây giờ mình sẽ cho dung dịch tự pha vào. Nước giặt nha. Cho nước giặt vào nha, mình cho 2 muỗng. Tiếp theo chúng ta cho activator vào nha. Cho từ từ vào. Công đoạn này hơi lâu nha các bạn. Sắp đặt rồi. Cái slime hơi lỏng nên mình cho thêm một chút dung dịch. Một hồi đã quậy xong thì nó vẫn còn rất là dính nha. Giờ mình tiếp tục quạt đây. Và cho activator vào từ từ. Giờ mình sẽ nhào một tay luôn. Hơi dính luôn. Sau khi nhào một lúc thì sẽ làm vẫn còn rất là dính luôn. Chắc là cho thêm một xíu dung dịch vào. Cái này rất là mỏi tay.
bây giờ vẫn còn rất là dính luôn. Tiếp tục chọn video và không bỏ cuộc. Biết sao các bạn, cái slime này nó chỉ có 200 hồ thôi, mà mình cho cái số lượng mà bỏ vào cho nó dẻo hơi nhiều, nên là cho nước cũng nhiều nữa, nên nó hơi bị dính một chút xíu. Cái máy quay hôm nay nó hơi bị lắc á. Phải rất là cực kỳ dẻo luôn, mà nó hơi dính tay tí thiệt luôn á. Phải cố gắng cho nó không dính tay nữa các bạn. Rất là dính luôn, còn rất là dính. Trời đất ơi. Phải nói là còn rất là dính luôn. Giờ mình sẽ dùng muỗng khuấy. Còn rất là dễ TV đò rồi đó, nhưng mà nó hình như nó các bạn ơi, trong một hồ mình quậy thì nó vẫn còn hơi dính, chứ nó cũng bớt bớt rồi. Đây, rất là dễ luôn. Các bạn lưu ý nha, khi mà các bạn chơi slime của mình bán hàng, trước khi chơi thì các bạn phải rửa tay để giữ được cái độ trong và đẹp của nó, và sau khi chơi cũng phải rửa tay luôn. Thì trong slime nó có chất có một cái này nè,